mẹo khi uống bia để giảm ảnh hưởng đến đường huyết. Khi uống bia, lượng carbon hydrate trong bia có thể gây tăng đường huyết tạm thời. Sau đó, cồn trong bia có thể ức chế sản xuất glucose từ gan, dẫn đến nguy cơ hạ đường huyết sau vài giờ. Khi uống bia, để giảm ảnh hưởng đến đường huyết bạn nên 1. Ăn trước khi uống bia. Không nên uống bia khi đói vì dễ gây hạ đường huyết đột ngột. 2. Chọn loại bia phù hợp, ưu tiên bia có hàm lượng carbon hydrate và calo thấp. 3. Uống từ từ, không uống quá nhiều. Uống chậm để cơ thể có thời gian chuyển hóa và giảm tác động đột ngột lên đường huyết. 4. Uống nhiều nước song song. Uống nước lọc xen kẽ giúp giảm tác động của bia lên cơ thể, đồng thời hỗ trợ thận đào thải cồn hiệu quả hơn. 5. Tránh pha trộn với đồ uống có đường. Không uống bia kèm các loại đồ uống như nước ngọt có ga, nước ép, để tránh tăng thêm lượng đường nạp vào. 6. Tập thể dục sau khi uống bia. Đi bộ nhẹ sau khi uống bia có thể giúp tiêu hao năng lượng dư thừa và ổn định đường huyết.